Hãy hình dung bạn đang ngồi trong phòng chờ bệnh viện. Không phải vì bạn bị tai nạn, không phải vì có triệu chứng rõ ràng. Bạn đến vì có thứ gì đó không ổn. Một cảm giác nặng nề không gọi được tên, một sự mệt mỏi không xuất phát từ thiếu ngủ, một nỗi trống rỗng xuất hiện ngay giữa những lúc cuộc sống đang ổn nhất. Kết quả xét nghiệm về, bình thường tất cả. Bác sĩ nhìn bạn, không biết nói gì. Và bạn về nhà, với tất cả kết quả bình thường đó, vẫn không ổn. Có một loại đau mà y học hiện đại không có tên cho nó. Không phải vì y học chưa đủ phát triển, mà vì đây không phải loại đau bắt đầu từ thân xác. Nó bắt đầu từ chỗ khác. Và hàng nghìn năm trước, khi có bệnh viện, trước khi có kết quả xét nghiệm, có người đã đặt tên cho nó rất chính xác. Tên đó là Yucca. Và đây là điều quan trọng nhất bạn cần biết về Yucca. Nó không phải lỗi của bạn. Không phải vì bạn thiếu may mắn. Không phải vì bạn đã làm điều gì sai. Nó là bản chất cấu trúc của trải nghiệm con người. Và 2.500 năm trước, Đức Phật bắt đầu toàn bộ hệ thống giáo lý của mình không phải bằng Niết Bàn, không phải bằng giải thoát, mà bằng câu tuyên bố thẳng thắn nhất trong lịch sử triết học: có khổ đau. Bây giờ mình muốn kể bạn nghe về một người đang đi ngoài mưa. Không có ô, không tìm mái che, chân trần trên đường nhựa lạnh, quần áo ướt. Và ai đó chạy ra hỏi: "Thầy ơi, thầy không khổ sao?" Ngài dừng lại, nhìn người đó, rồi nói đại ý, chậm rãi: "Có khó chịu, nhưng không khổ." Câu đó nghe kỳ lạ. Có khó chịu, nhưng không khổ. Hai thứ này khác nhau ở chỗ nào? Đây là câu hỏi mà toàn bộ video hôm nay xoay quanh. Và câu trả lời, khi bạn thấy nó, sẽ thay đổi cách bạn nhìn vào mỗi lần bạn đang đau và tự hỏi tại sao mình đau. Hãy bắt đầu từ chỗ Đức Phật bắt đầu. Sau khi giác ngộ dưới cội Bồ Đề, điều đầu tiên Ngài làm không phải bay lên thiên đàng hay tuyên bố mình là thần thánh. Ngài đi bộ đến vườn nai Isipatana, nay là Sarnath ở miền Bắc Ấn Độ, và tìm lại 5 người bạn đồng tu cũ. Ngồi xuống và dạy điều đầu tiên không phải về giải thoát, không phải về Niết Bàn, về khổ đau. Bài kinh đó gọi là Kinh Chuyển Pháp Luân, bài kinh đầu tiên trong toàn bộ lịch sử Phật giáo. Và cấu trúc của nó không phải triết học trừu tượng. Nó giống một chẩn đoán y khoa hơn bất cứ thứ gì khác. 4 điều, theo thứ tự. Bệnh là gì? Nguyên nhân là gì? Có thể chữa được không? Và thuốc là gì? Điều đầu tiên, bệnh là gì? Là dukkha. Và đây là chỗ hầu hết người hiểu sai. Dukkha không phải cuộc đời là bể khổ theo nghĩa bi quan. Không phải mọi thứ đều đau đớn và vô nghĩa. Dukkha là một quan sát chính xác hơn và tinh tế hơn nhiều. Mọi trải nghiệm có điều kiện. Mọi thứ phụ thuộc vào điều kiện bên ngoài để tồn tại. Đều mang chất lượng không thỏa mãn căn bản. Không phải vì thứ đó xấu, mà vì nó vô thường. Bữa ăn ngon nhất cũng kết thúc. Cuộc gặp gỡ đẹp nhất cũng tan. Khoảnh khắc hạnh phúc nhất cũng trôi qua. Và chính cái biết rằng nó sẽ qua, hay cái tiếc khi nó đã qua, là dukkha. Không phải cái đau của mất mát, là cái không thỏa mãn căn bản của việc bám vào thứ vốn không thể giữ. Đức Phật không bắt đầu bằng Niết Bàn vì Ngài biết không ai nghe về Niết Bàn trước khi họ hiểu tại sao mình đang khổ. Ngài bắt đầu bằng khổ đau, vì đó là thứ tất cả chúng ta đều biết. Và đó là lý do 2.500 năm sau, điều Ngài dạy vẫn đúng, vì Ngài không giả vờ rằng cuộc sống không đau. Kênh Bước Chân Vô Ngã chia sẻ những góc nhìn như thế này mỗi tuần, những điều bạn cảm thấy mỗi ngày nhưng chưa có tên để gọi. Nếu video này đang nói đúng điều bạn đang tìm, nhấn đăng ký để đi tiếp. Và để lại ngay bây giờ, bạn có bao giờ nhận ra mình đang khổ vì đang cố không khổ không? Vòng lặp đó trông như thế nào trong cuộc sống của bạn? Mình đọc hết bình luận, nhưng chẩn đoán chỉ có ích khi bạn biết nguyên nhân. Điều thứ hai Đức Phật dạy, nguyên nhân của khổ là tanh hà, thường dịch là tham ái hay khát vọng. Nhưng đây là chỗ cần dừng lại, vì dịch như vậy thường gây hiểu lầm. Tanh hà không phải ham muốn thông thường, không phải muốn ăn ngon, muốn được yêu, muốn thành công, những điều đó bình thường và không phải vấn đề. Tanh hà là thứ đến sau ham muốn, sự bám víu, cái không muốn thứ tốt đẹp đó kết thúc, cái muốn thứ khó chịu đó đừng bao giờ xảy ra, cái muốn cuộc sống khác với những gì nó đang là. Bám víu vào pain, muốn nó đừng có mặt, chiến đấu với nó, tức giận vì nó đang ở đó, là thứ biến pain thành suffering. Và đây là điều khoa học tâm lý học hiện đại đã xác nhận, độc lập hoàn toàn với Phật giáo. Nhà tâm lý học Stephen Hayes tại Đại học Nevada vào cuối thế kỷ 20 phát triển một phương pháp trị liệu gọi là ACT, Acceptance and Commitment Therapy.
Nguyên lý trung tâm của nó, cố gắng kiểm soát, xóa bỏ hoặc tránh né cảm xúc tiêu cực không làm chúng yếu đi. Nó làm chúng mạnh hơn. Và thay vào đó, chấp nhận sự có mặt của chúng mà không phản ứng, không phán xét, không thêm vào một lớp cảm xúc thứ hai là thứ thực sự làm giảm khổ đau. Pain is inevitable. Suffering is optional. Đau là không tránh được. Khổ là lựa chọn. Không phải lựa chọn dễ. Không phải lựa chọn mà bạn có thể làm bằng ý chí trong một ngày, nhưng là lựa chọn theo nghĩa. Đây là thứ có thể học được, luyện được, thực hành được. Bạn có bao giờ nhận ra mình đang khổ vì đang cố không khổ không? Cố gắng không buồn, rồi buồn vì mình đang buồn. Cố gắng không lo, rồi lo vì mình đang lo. Cố gắng hạnh phúc, rồi áp lực vì mình chưa đủ hạnh phúc. Cố gắng không tức giận, rồi tức giận vì mình vẫn tức giận. Vòng lặp đó, lớp thứ hai của khổ đau, lớp bạn tự tạo ra khi phản ứng với lớp đầu tiên, là thứ Đức Phật gọi là tanh hà. Không phải nỗi đau ban đầu, mà là cái bám víu vào việc nỗi đau đó không được có mặt. Ngài Minh Tuệ đi trong mưa, chân lạnh, người ướt, đó là pain, thực rõ ràng không phủ nhận. Nhưng Ngài không thêm vào đó cái tại sao trời lại mưa đúng lúc này, cái bao giờ mưa mới dừng, cái lần sau mình phải tìm mái che trước. Không có lớp thứ hai, chỉ có mưa và bước chân tiếp theo. Đó không phải vô cảm. Đó là điều thứ ba trong chẩn đoán của Đức Phật. Nirodha, khổ có thể chấm dứt. Không phải bằng cách xóa bỏ pain khỏi cuộc sống, mà bằng cách không tạo ra suffering từ pain. Chân vẫn đau, mưa vẫn lạnh, thức ăn vẫn có thể không có ngày hôm đó. Những điều đó không mất đi. Nhưng cái lớp thứ hai, cái phản ứng tâm lý, cái bám víu, cái muốn thực tế khác với những gì nó đang là, cái đó có thể không được tạo ra. Và khi lớp thứ hai không có mặt, pain vẫn còn đó, nhưng không kiểm soát bạn nữa. Đó là điều Ngài đang sống. Mỗi ngày, trên mỗi km. Vậy chẩn đoán đầy đủ trông như thế nào? Bệnh, có khổ đau không phải vì bạn xui, mà vì đây là bản chất của trải nghiệm có điều kiện. Nguyên nhân, bám víu, muốn pain đừng có mặt, muốn thực tế khác với những gì nó đang là. Khả năng chữa, có, không phải xóa pain, mà là không tạo suffering từ pain. Phương pháp Bát Chánh Đạo, con đường thực hành mà kênh này đã và sẽ tiếp tục kể trong từng video. Ngài không sống không có pain. Ngài sống không có suffering không cần thiết. Câu hỏi để lại hôm nay, trong cuộc sống của bạn, đau nào là pain thật, không thể tránh, là một phần của việc sống, và đau nào là suffering bạn tự tạo ra bằng cách không muốn pain đó có mặt. Phân biệt được hai thứ đó, đó là bước đầu tiên. Để lại bên dưới, mình đọc hết bình luận. Trời vẫn đang mưa, Ngài vẫn đang đi. Không có ồ, không có mái che, không có gì trên mặt Ngài là khổ. Chỉ có bước chân và mưa. Và khoảng không gian giữa hai thứ đó, nơi không có lớp thứ hai, là nơi bình an thật sự sống.